Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, xuất khẩu thủy sản Việt Nam tháng 11 năm 2025 đạt 989,5 triệu đô la, tăng 64,6% so với cùng kỳ. Kết quả tăng mạnh trong tháng 11 đã góp phần quan trọng đưa tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản lũy kế 11 tháng năm 2025 đạt 10,5 tỷ đô la, tăng 19% so với cùng kỳ năm 2024. Xuất khẩu thủy sản năm 2025 không chỉ phục hồi theo xu hướng chung của thị trường thế giới, mà còn có sự tăng tốc rõ rệt vào giai đoạn cuối năm, khi mà nhu cầu phục vụ mùa lễ hội và tiêu dùng cuối năm tại các thị trường chính gia tăng, đồng thời phản ánh sự chủ động, linh hoạt của doanh nghiệp, thích ứng với những biến động của thị trường. Xét theo thị trường, khối CPTPP tiếp tục là động lực xuất khẩu lớn của thủy sản Việt Nam vì có lợi thế về thuế quan và các thị trường khá ổn định như là Nhật Bản, Canada, Australia. Lũy kế 11 tháng, kim ngạch xuất khẩu thủy sản sang các nước CPTPP đạt 2,85 tỷ đô la, tăng 28,6% so với cùng kỳ năm 2024. Trung Quốc và Hồng Kông là thị trường tăng trưởng mạnh nhất trong nhóm thị trường chính. Xuất khẩu thủy sản sang khu vực này trong 11 tháng đầu năm đạt 2,26 tỷ đô la, tăng tới 36% so với cùng kỳ. Mức tăng cao cho thấy vai trò ngày càng lớn của Trung Quốc và Hồng Kông trong cơ cấu xuất khẩu thủy sản, đặc biệt đối với các sản phẩm tươi sống như là tôm hùm, cua, sò, nghêu, v.v. Xuất khẩu thủy sản sang Mỹ đạt 1,8 tỷ đô la trong 11 tháng, tăng gần 11% so với cùng kỳ. Mức tăng có thấp hơn so với CPTPP và Trung Quốc và Hồng Kông vì nhiều thách thức như là thuế đối ứng 20%, thuế chống bán giá tôm ở mức cao, quy định MMPA với hải sản khai thác. Tuy nhiên, Mỹ vẫn là thị trường quan trọng với giá trị xuất khẩu lớn, đặc biệt đối với các sản phẩm chủ lực là tôm, cá tra và cá ngừ. Đối với EU, kim ngạch xuất khẩu thủy sản 11 tháng vượt mốc 1 tỷ đô la, tăng 17,4% so với cùng kỳ. Mức tăng này cho thấy nhu cầu tại EU đang dần cải thiện, lợi thế nghiêng về các mặt hàng thủy sản nuôi trồng hơn, trong khi xuất khẩu hải sản khai thác sang đây vẫn chịu ảnh hưởng bởi thẻ vàng IUU. Xuất khẩu thủy sản sang Hàn Quốc đạt 803,9 triệu đô la, tăng 14,7% so với cùng kỳ. Đây là thị trường duy trì tăng trưởng khá ổn định, đóng góp đều đặn vào tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam. Xét theo nhóm sản phẩm thì lũy kế 11 tháng đầu năm 2025, tôm vẫn tiếp tục giữ được vai trò dẫn dắt với kim ngạch đạt khoảng 4,32 tỷ đô la, tăng 27,7% so với cùng kỳ. Đây là mức tăng trưởng cao nhất trong các nhóm sản phẩm chủ lực, phản ánh sự phục hồi rõ rệt của nhu cầu nhập khẩu từ các thị trường cũng như là khả năng mở rộng thị trường của ngành tôm Việt. Cơ cấu sản phẩm đa dạng từ tôm nguyên liệu đến các sản phẩm chế biến giá trị gia tăng giúp ngành tôm duy trì được lợi thế cạnh tranh dù vẫn phải đối mặt với áp lực về giá với các rào cản thương mại khác. Cá tra đạt kim ngạch xuất khẩu vượt 2 tỷ đô la trong 11 tháng, tăng 11,8% so với cùng kỳ năm ngoái. Nhu cầu ổn định tại thị trường châu Á, đặc biệt là Trung Quốc, tiếp tục đóng vai trò chủ lực, trong khi doanh nghiệp đẩy mạnh đa dạng hóa thị trường để bù đắp những khó khăn tại một số thị trường truyền thống. Đối với cá ngừ, kim ngạch xuất khẩu 11 tháng đạt khoảng 856 triệu đô la, giảm nhẹ 3,4% so với cùng kỳ. Mặc dù ngành hàng này vẫn chịu tác động từ vấn đề nguyên liệu, logistics và các yêu cầu khắt khe về nguồn gốc khai thác, xu hướng trong những tháng cuối năm đã cho thấy tín hiệu phục hồi nhất định, nhất là ở phân khúc sản phẩm chế biến và giá trị gia tăng. Nhóm mực bạch tuộc ghi nhận mức tăng trưởng tích cực với kim ngạch xuất khẩu 11 tháng đầu năm đạt khoảng 704 triệu đô la, tăng 21,5% so với cùng kỳ. Đây là nhóm sản phẩm có mức tăng khá cao, phản ánh nhu cầu cải thiện tại các thị trường châu Á và EU, đặc biệt trong phân khúc tiêu thụ phục vụ cho dịch vụ ăn uống và du lịch. Bên cạnh đó, nhóm cá biển khác bao gồm cá nục, cá cơm, cá rô phi và các loài cá biển khai thác khác, đặc biệt đạt gần 2 tỷ đô la, tăng 16,5%. Nhóm sản phẩm này tiếp tục đóng góp quan trọng vào tổng kim ngạch, cho thấy sự đa dạng hóa nguồn cung và thị trường xuất khẩu của ngành thủy sản. Tháng 12 năm 2025, ước tính xuất khẩu thủy sản sẽ đạt khoảng 840 triệu đô la, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái và giảm 15% so với tháng 11 do các doanh nghiệp thận trọng hơn khi xuất khẩu sang Hoa Kỳ trong bối cảnh nhiều loài hải sản khai thác chính bị cấm nhập khẩu vào thị trường này theo quy định MMPA và lo ngại về mức thuế chống bán phá giá tôm từ đầu năm 2026. Với con số đó, ước tính xuất khẩu thủy sản cả năm 2025 sẽ đạt trên 11,3 tỷ đô la, tăng 11% so với năm 2024. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.